Chào mừng các bạn đã quay trở lại lớp dạy vẽ của YuriiFox. Thì hôm nay cũng như mình đã nói ở phần trước, thì hôm nay chúng ta sẽ vẽ một cái bức hình Chibi hoàn chỉnh. Ngay ngày hôm qua là mình có đọc một cái bài báo về cái vụ mà lương 10 triệu một tháng vẽ Chibi này nọ. Thì thật sự mình cũng không có ý kiến nhiều về cái chuyện đó, nhưng mình muốn chỉ cho các bạn thấy được rằng cái sự khác nhau giữa cái tỷ lệ sai và cái tỷ lệ đúng khi mà mình vẽ chibi. Thì hôm nay mình xin mượn một cái hình mẫu như thế này để mà mình hướng dẫn cho các bạn cách mà vẽ cái hình làm sao mà từ người thật chuyển thành chibi, làm sao mà cho nó chuẩn nhất và nó đẹp nhất. Đây là mình mới vừa phát họa xong để mà tiết kiệm thời gian thôi. Rồi, ok, thì mình sẽ sử dụng lại cái hình này để mà mình cho các bạn thấy được rằng ở đây có những cái có những điểm như thế nào. Những cái trục, khi mà những cái trục như thế này mình vẽ ra, các bạn thấy những cái trục như thế này nó rõ ràng là nó đi ngược về nhau. Rồi cái phần xương vai như thế này, chân, rồi vân vân, thì có thể thấy rõ được rằng cái hình của mình nhìn giống như là nó bị dị tật và nó không được cái tính chân thật và nó đẹp. Cái mắt của nhân vật này cũng có cảm giác là như nhìn xuống đây. Rồi cái tay nó ôm mà nó là không ôm. Vậy làm sao để mà mình có thể vẽ được một cái hình nhân vật mà nó sát vào cái hình mẫu mà mình đã có? Thì mình bắt đầu đi từ những cái bước cơ bản, và các bạn vẽ hai cái vòng tròn làm hai cái đầu của hai nhân vật. Ok, cái đầu nữ thì sẽ nhỏ hơn tí, tại nữ lúc nào cũng dễ thương hơn tí mà. Mình tạo lên mới nha. Ok, rồi rồi tiếp tục chúng ta sẽ lấy cái khung xương của cái nhân vật người thật. Khung xương chúng ta sẽ lấy bằng cách nào? Các bạn cứ lấy pen vẽ như thế này. Đây là ngực nè, eo, hông, rồi chân, đầu gối ở đây xuống ở đây, giày này. Các bạn cứ ký hiệu, ví dụ như đầu gối là vòng tròn, rồi cái chân là nó sẽ tách ra như thế nào, rồi xuống cái tay, khủy tay đây chút, xuống ở đây. Ok, rồi vậy là chúng ta đã có một cái khung xương của nhân vật như thế này. Tiếp tục, rồi các bạn gắn qua đây, chỉnh chân tê để mà mình chỉnh lại. Nếu mình vẽ theo tỷ lệ 1/3 thì từ đầu cho đến cái khung chậu, cái hông đây là 1/3. Vừa ý rồi thì mình kéo xuống. Thấy không? Rất là đơn giản. Tiếp, người nữ cũng vậy. Vai, tay, khuỷu tay này, ngực, xuống, eo, xuống, hông, xuống. Rồi tiếp tục mình lấy cái chân này, đầu gối, ok, rồi mình cũng chỉnh canh đúng theo cái tỷ lệ đó. Không nhất thiết là phải đúng lắm đâu, các bạn chỉ cần có thể mình chỉ và lấy tỷ lệ một bên và mình sẽ canh chỉnh cái bên còn lại cũng được. Tiếp tục. Rồi, thế là các bạn đã có được một cái bộ khung cho nhân vật của mình.
mà nó lại rất là bám sát với cái hình mẫu. Thì quan niệm của mình rằng là khi mà chuyển hóa từ một cái hình thật qua cái hình chibi thì cái điều cần ở đây là nó giống, nó tất nhiên nó không thể giống được 100% rồi, nhưng mà ít ra nó phải thật sự là cũng phải đạt được khoảng 50-60% gì đó, thì cái tư thế của nhân vật trong bức hình đó nó lại chiếm một cái phần rất là quan trọng. Khi chúng ta diễn đạt được cái tư thế giống bức hình thì khi mà đưa hình mẫu ra hoặc khách hàng thì người xem sẽ dễ dàng chấp nhận hơn. Ok, rồi chúng ta có thể thấy được là cái khuôn mặt của nhân vật, cái đường trục mắt mũi của nhân vật này nó nghiêng về phía bên trái một tí. Rồi chúng ta sẽ kẻ một cái đường trục như thế này, nó cũng nghiêng về phía bên trái một tí. Mặt, mũi, miệng. Bên đây nó lại nghiêng về bên phải một tí. Ok, rồi vậy là chúng ta đã phát thảo sơ qua được một cái khung cho nhân vật của mình. Tiếp tục mình sẽ giảm quantity xuống một tí. Này là cái gì à? Quên, giảm quantity xuống một tí. Rồi đâu mình vẽ lại. Thì đây là cái bước các bạn ngồi phát thảo lại cho nó đẹp. Thì đây mình tạo cái vòng tròn này, bắt đầu mình tạo một cái gò má cho nhân vật, đúng không? Rồi cổ, lỗ tai, cứ bám sát theo cái này mà làm thôi. Tóc lên trong cái khúc này các bạn có thể bắt đầu có những chi tiết thêm thắt vô. Ví dụ như tóc thì mình cho thấy rõ là những cái đường ra như thế này. Rồi xuống mắt. Thường thì mắt nam nó không có to như mắt nữ, rồi chúng ta sẽ vẽ nhỏ nhỏ lại thôi, đừng có to quá. Môi tròng đen. Rồi cái kiểu cười của nhân vật này nó hơi nhếch lên tí, các bạn chỉ cần gợi như thế này đó, thí dụ là vậy, hơi nhếch miệng lên tí. Rồi ok, thấy những cái điểm nào chưa hợp lý thì chúng ta có thể sửa ngay tại chỗ liền. Đây là các bạn đang vẽ viết chị các bạn nha, hoặc là dùng brush vẽ lại với máy, hoặc là can lại rồi bắt đầu vẽ. Rồi chúng ta bắt đầu đi vào cái phần thân của nhân vật. Thì các bạn đừng vội vẽ quần áo, hãy cứ phát thảo ra hết đi, phát thảo ra hết rồi bắt đầu chúng ta mới bắt đầu tiến đến vẽ quần áo. Tay ở đây, ok, xuống thân xuống. Rồi cái chân cái chân thường là nó cong theo hướng này vô một tí, xong rồi đầu nó sẽ bật ngược ra một tí, nó đi theo cái hình này, chân cong xong rồi nó bật ra rồi đầu tới bằng chân. Cái đó là thuộc về cái phạm trù anatomy, là cơ thể học của con người, thì các bạn chỉ cần biết sơ qua cũng được. Đó, các bạn có thể vẽ cái chân của nhân vật như thế này. Mình vẽ những nhiều nét không ưng ý mình có thể xóa được liền, nó rất là thoải mái. Cái này là cong quá, cái này người ta gọi là cách điệu nè, nhưng mà một phần nào đó thì nó nhìn nó rất là vui. Rồi tiếp cái chân bên đây, xuống đây, xuống rồi nó hơi nhăn tí gì đó, cong lên thêm một chút nữa.
Rồi nếp gấp của quần. Ok, rồi chân đưa ra. Rồi tiếp tục, giờ ở đầu lên áo cho nó. Áo rồi dài đây qua đây, đúng không? Rồi thêm nút, rồi áo rồi đặt lên đây, rồi thêm một vài cái nếp nhăn lên đây là đủ, gời một tí lên là đủ, không nhất thiết là phải quá nhiều. Khi đó thì bạn sẽ làm cho nhân vật của mình nó xấu đi nếu mà quá nhiều chi tiết. Đọc đến nhân nữ, đây là mái tóc. Mái tóc thì mình cũng gợi theo cái mái tóc như thế. Rồi chút lên đây, lỗ tai, rồi tóc. Nữ thì các bạn cho tóc nó phùng phình ra cho đẹp. Ok. Rồi bàn tay ở đây, tay này của nam nè, tay ở đây nữ, ngực nhô ra vừa đủ thôi, đừng có vẽ quá lố đi thì nó thành lố lăng mất. Dài xuống ở đây. Rồi, ở đây là cái áo nam che rồi, nữ chỉ nữ áp vô, thành ra cái chỉ thấy cái ngực này nó nhô ra một tí ở đây. Tiếp eo yết này nọ, cái phần này có thể nhấn ở đây, mình ở đây hình thì sẽ không có, nhưng mà mình nhấn cái eo vô một tí. Rồi chân, bạn nữ này rất là điệu, thành ra cái chân cũng điệu theo. Chân này nó xuống một tí. Rồi tay đâu rồi, tay đây. Rồi ok, chi tiết cuối cùng cái cặp quai ở đây xuống đây. Rồi về cái túi xách thật là xinh xắn vô, do dây thòng ra gì đó. Cái mặt ở đây ở đây đã hình thành nhân vật nữ rồi, đúng rồi, nhưng mà mình muốn nó khi mà ôm như thế này thì mình muốn nhân vật nữ mình nó hạnh phúc, mình thêm mình sửa lại một chút chi tiết như thế này. Neko, mỏ Neko, miệng Neko, nó bắn ra trái tim yêu. Thể hiện được cái cặp này nó đang rất là hạnh phúc. Rồi áo quần thêm vào những chi tiết áo. Ở đây nhân vật mặc áo cổ khá là sâu, tô đen ở đây. Rồi một cái quần đen. Rồi tiếp theo, nếu mà các bạn thích làm cái nền này, các bạn có thể giữ nguyên cái nền, phát thảo ra mấy cái cây cột nó đang trắng, mấy cây cột nó đang trắng ở đây. Rồi mấy cái đèn trên này. Có cái bảng gì đó đang để chữ, dòng chữ trên này. Ok. Cho một tí bóng vô cho nó thật sự đang đứng trên mặt đất. Đó. Chỉ đơn giản một vài bước phát thảo như thế là các bạn đã có cho mình một cái hình phát thảo anime Chibi được dựa theo một cái hình mẫu thật. Thì so với cái hình này thì cái hình của chúng ta nhìn nó thật hơn, nó vui hơn, và nó ít những cái lỗi
nhìn vô người nhìn nó sẽ dễ dàng chấp nhận hơn và không bị ném đá kinh khủng như vậy. Sau khi các bạn đã phát thảo như thế này rồi thì bắt đầu mình cứ lấy pen ra rồi mình vẽ như biết bao nhiêu bài khác mà mình đã nói trước đó. Rồi đầu mình lên màu theo như cái áo nhân vật, hoặc là có thể lên màu mà mình thích. Rồi ở đây cái bài này nó có thể là hơi ngắn hơn so với những cái bài khác, là tại vì mình những cái phần cơ bản, những cái kiến thức cơ bản là chúng ta là đã học qua hết rồi. Mình sẽ không nói quá nhiều về những thứ đó nữa. Ở đây mình chỉ cho các bạn làm cách nào mà để mình chuyển hóa một cái hình thật sang một cái hình chibi với tỷ lệ là 1/3. Chúng ta tuân thủ theo những cái tỷ lệ như thế, chúng ta kỹ càng hơn trong những cái chi tiết như là mắt, mũi, miệng này nọ, thì khi đó cái tác phẩm của chúng ta sẽ được người xem chấp nhận. Rồi, cảm ơn các bạn đã theo dõi bài ngày hôm nay. Xin chào các bạn.